Thành công là do kiên trì mà có, bản lĩnh là do kỷ luật mà ra. Càng lúc khó khăn, ta càng không được nản chí. Nếu khả năng không bằng người khác, thì phải cố gắng học tập không ngừng. Mỗi ngày nỗ lực một chút, không ngừng tiến bộ, cuối cùng sẽ đạt được thành công riêng của mình. Sắt vụn phải chịu qua đập nện mới có thể tôi luyện thành thép. Hoa mai phải trải qua mùa đông lạnh giá mới tỏa hương thơm ngát. Dù kiên trì có thể rất gian khổ, nhưng đó chính là sự tích lũy. Con đường đời càng đi sẽ càng rộng mở. Chịu đựng được những khó khăn của thời gian, bạn mới có thể tạo nên một cuộc sống rực rỡ cho mình. Kiên trì không chỉ là một thái độ sống, mà còn là một loại trí tuệ trong cuộc đời. Nếu bạn đang cảm thấy mất phương hướng hay cần một cú hích để tiếp tục cuộc hành trình, sức mạnh kiên trì và sức mạnh kỷ luật sẽ truyền cảm hứng, chiến lược cụ thể để bạn không bỏ cuộc giữa chừng. Từ việc thay đổi tư duy đến duy trì động lực,